Gọi đò ơi, ai giúp tôi cho kịp con sa hận đò. Ơ con rắn à, ơ con rắn à, quê con rắn kìa. Ủa tôi sợ rắn lắm ba. Có sợ đâu, có sợ đâu. Rắn là sợ cái gì, rắn là... Chị thằng xóm chị đó hay cho đồ ăn. À dạ. Vậy là em có đồ lái rồi hả? À, không, em nấu hàng xóm trong sáng á. À, tại vì chị hàng xóm có chồng rồi. Anh có mua cần tiêu, nhưng tiêu anh phơm ghê. Anh không đẹp trai nhưng anh có tài nghề. Anh mất cần tiêu, mất cần tiêu, mất cần tiêu. Anh mất cần tiêu, mất cần tiêu, mất cần tiêu. Hát gì vậy?